Chào bạn, có một khán giả hy vọng mình có thể so sánh ưu điểm và khuyết điểm của chế độ Liên bang Nga và Mỹ cùng với chế độ khu tự trị của Trung Quốc để xem xét chế độ nào là ưu việt hơn. Mình thấy trên thế giới này không có chế độ nào là chắc chắn ưu việt hay tồi tệ. 400 năm trước, tác giả của sách Tinh thần pháp luật Montesquieu đã có nói rồi. Pháp luật của một quốc gia phải phù hợp với điều kiện xã hội và thiên nhiên của nó. Mỗi người đều biết, trong nhiều trường hợp, những yếu tố ngoài chế độ sẽ có tác dụng lớn hơn. Ví dụ, trình độ học vấn của người dân, cơ sở hạ tầng và địa chính trị, v.v. Bây giờ nước Mỹ và nước Nga đều là liên bang, thật ra chế độ của họ không có khác biệt nhiều lắm. Tổng thống của họ đều là người dân bầu cử ra. Quốc hội của họ đều có hai viện, Hạ viện và Thượng viện. Hạ viện là theo tỷ lệ dân số. Khu vực có nhiều dân số có thể bầu cử nhiều nghị viên. Khu vực có ít dân số phải liên hợp với khu vực khác để bầu cử một nghị viên. Ở nước Mỹ, ai có lấy được số phiếu đa số trong khu vực bầu cử thì có thể làm nghị viên. Ở nước Nga thì có 50% nghị viên là do đảng bổ nhiệm. Còn Thượng viện thì mỗi tiểu bang đều có 2 nghị viên. Ở nước Mỹ, 2 nghị viên của Thượng viện đều là người dân bầu cử ra. Nước Nga thì một nghị viên là do hội nghị của tiểu bang bầu cử ra. Một nghị viên khác là chính phủ tiểu bang bổ nhiệm. Sự khác biệt của chế độ Mỹ và Nga đại khái là vậy. Thế ai dám nói rằng chắc chắn là vì nước Mỹ có chế độ này chế độ kia cho nên họ là như vậy. Chắc chắn là vì nước Nga có chế độ này chế độ kia cho nên họ là như vậy. Không ai dám nói vậy. Tại vì đa số người đều có cảm thấy rằng sự khác biệt của nước Mỹ và nước Nga là dựa trên yếu tố ngoài chế độ. Các bạn đừng quên một điều là nước Nga của bây giờ là nước Nga giống với nước Mỹ nhiều nhất trong lịch sử. Trước khi đó, nước Nga là thuộc về Liên Xô hay có một hoàng đế. Nhưng mà bây giờ, sự khác biệt giữa nước Mỹ và nước Nga cũng không có thay đổi nhiều lắm. Thế bây giờ xem xét sự khác biệt của họ bằng cách so sánh chế độ của họ có ý nghĩa gì? Cũng có một điều là nếu bây giờ ai có nói rằng đặc trưng của chế độ Mỹ là phân quyền, đặc trưng của chế độ Nga là tập quyền. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện chế độ Mỹ của bây giờ là một kết quả tập quyền hóa, còn chế độ Nga là một kết quả phân quyền hóa. Hiến pháp của nước Mỹ là được tạo nên vào năm 1787 và đó là vì thay thế hiến pháp cũ của năm 1781. Khi người Mỹ quyết định tranh thủ độc lập khỏi nước Anh, thật ra họ là muốn xây dựng một bang liên Confederation mà không phải là một liên bang Federation. Chính là vì sau khi họ thành công độc lập rồi và trải qua mấy năm sự hỗn loạn chính trị rồi, họ mới muốn xây dựng một liên bang. Vì vậy, họ loại bỏ hiến pháp cũ của năm 1781, tạo lại một hiến pháp mới vào năm 1787 và thi hành đến bây giờ. Sự khác biệt trong đó là bang liên chỉ có một quốc hội chế định pháp luật cho toàn bang liên mà không có một chính phủ trung ương chấp hành pháp luật trong toàn bang liên. Chỉ có chính phủ của các tiểu bang tự chấp hành pháp luật trong tiểu bang của liên minh. Còn liên bang thì có một chính phủ trung ương ở trên các chính phủ tiểu bang và chấp hành pháp luật trong toàn liên bang. Nói đơn giản là nước Mỹ từ một bang liên biến thành một liên bang, đó là một quá trình tập quyền hóa. Thế nước Nga thì sao? Hiến pháp của nước Nga là được tạo nên vào năm 1993. Trước khi đó, nước Nga là thuộc về Liên Xô. Sự giải tán của Liên Xô là bắt đầu từ Gorbachev triển khai cuộc cải cách Perestroika vào năm 1985. Khi đó, Gorbachev nhận định là cuộc sản xuất của Liên Xô quá trì trệ, phải cổ vũ tính tích cực hành động của người dân. Vì vậy, chính phủ chủ động thả ra nhiều quyền lợi cho người dân, trong đó bao gồm để người dân bầu cử nghị viên của quốc hội. Kết quả là người dân không muốn bầu cử đảng viên vào quốc hội. Các quốc gia Cộng hòa tuyên bố rút ra Liên Xô và tự độc lập. Vì vậy, Liên Xô giải tán, nước Nga độc lập và xây dựng một liên bang Nga. Nói đơn giản là nước Nga độc lập ra khỏi Liên Xô, đó là vì Liên Xô có cải cách phân quyền. Chế độ Nga là một kết quả của phân quyền hóa. Thế các bạn có thấy chưa? Người ta bảo là chế độ Mỹ nhấn mạnh phân quyền, nhưng thực ra nó mang mục đích tập quyền. Nói chế độ Nga tập quyền, nhưng thực ra nó mang mục đích phân quyền. Cho nên có thể nói rằng tập quyền hay phân quyền đều không phải là một nguyên tắc tuyệt đối, phải phối hợp với điều kiện thực tế. Nói đến đây, mình vẫn chưa nhắc đến chế độ khu tự trị của Trung Quốc. Mình thấy chúng ta không nên lấy nó đi so sánh với chế độ Nga và Mỹ, tại vì mục đích của nó không phải là bị tập quyền hay phân quyền, mà là bị hán hóa dân tộc thiểu số. Thật ra, trước khi Đảng Cộng sản Trung Quốc lấy được chính quyền, họ là tuân thủ nguyên tắc của Liên Xô, cụ thể là chủ trương dân tộc tự quyết. Đó có nghĩa là nếu Tây Tạng hay Tân Cương tự quyết định muốn độc lập, thì Trung Quốc nên tôn trọng họ,
để họ tự xây dựng một nước Cộng hòa.